anh chị quay lại với Nắng Dân Tây TV nhá. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các anh chị. Thì hôm nay lại tiếp tục cập nhật tình hình của các cái sầu riêng diễn viên điện tử ở ngoài đường sau này. Hiện tại em đang đứng đây là dàn diễn viên điện tử của phía trên của Nhông Già. Thì vừa rồi cũng đã chia sẻ với các anh chị tập phim trước thì cũng thấy các anh chị nhìn thấy cái dàn trái của một cái cành rất nhiều nhá. Nhưng mà sau ngày hôm qua và ngày hôm nay thì nó đã rụng rất nhiều. Sáng nay thì ông già đã tiến hành cạo với cái bầy rác với trái non rụng dốc là ra phía ngoài. Thì bây giờ nó vẫn đang tiếp tục trùng tiếp. Các bạn chị nhìn cái cành này trước là còn rất nhiều trái này, mà bây giờ các bạn chị nhìn còn được bao nhiêu trái nữa. Đây vẫn đang tiếp tục là đào thải này. Đấy, rụng sinh lý, trái vẫn tương đối là đẹp nhá, nhưng mà vẫn tiếp tục rụng các bạn chị. Đấy, đây tiếp tục cái cành này. Đấy, thấy chưa, nó rụng rất nhiều này các bạn chị, nó là còn rụng nữa, tại vì cái số lượng trái ở cái cây này là rất nhiều, nên là cái sự cạnh tranh dinh dưỡng của nó là bắt buộc nó phải đào thải. Đây như các bạn chỉ nhìn thấy của cái này cũng bắt đầu là hạ cũng là đấy, hạ ra rồi, nó chưa rụng nhưng mà rồi nó sẽ rụng, tại trái eo là nó sẽ rụng thôi nhá. Phía trên này cũng thế này. Đấy, và một lưu ý tới tất cả các bác anh chị, không biết ở khu vực nơi khác thì như thế nào, nhưng mà khu vực ở Tây Nguyên này thì nhất là trong những cái vườn mình trồng chung với cà phê rồi các bạn chị, thì cái hiện tượng con rệp sáp này rất nhiều nhá. Đây các bạn chỉ để ý này, những cái vết trắng trên cái trái này là những con rệp sáp này. Thì mình phải tiến hành xử lý sớm, chứ nếu mà để cho nó lan tràn nhiều là mình xử lý rất khó nhá, tại vì cái bông của nó này nó nằm ở trong cái kẽ này, là khi xịt thuốc là nó sẽ không vào được. Nó sẽ tấn công phía trong, thấy chưa? Các bạn chị nhìn này, đó là một ổ, thấy chưa? Bắt đầu là những cái ổ nhỏ đó lan ra rất nhanh luôn. Đây, những vết từ ban đầu này, những cái nhỏ ban đầu thôi, nhưng mà sau này nó sẽ lan ra rất nhanh. Đấy, hầu hết cái vườn ở trên này thì thấy số lượng trái nào cũng thấy có bắt đầu là rệp sáp tấn công rất nhiều nha các anh chị nhé. Này, đây rụng tiếp này, đụng một là rụng nhá. Này, rệp sáp đó, đây này, cái cành này các anh chị nhìn thấy cành không? Đó, rệp sáp của đó. Rồi mình tiến hành mình xịt sớm, lúc đang còn nó bám cái màm của nó đang còn ít nhá, thì mình sẽ xịt nó dễ dàng hơn. Còn để một thời gian nữa là nó sẽ tấn công bao hết cả cái trái của mình, thì mình lúc đó mình xịt rất khó luôn. Có lại rệp sáp này nói chung cũng không dễ trị, là tại vì nó có cái lớp bông của nó. Thì khi bên chị xịt thuốc vào trong thì nó sẽ không ngấm được sâu, thẩm thấu được sâu, nên là nó sẽ không chết được. Đấy, các bác chị sao bảo hôm nay sao mà cái tiếng nói nó ồm do bị cảm nên tiếng nói nó bị ồm gì nha các bác chị nhé. Nhưng mà cũng cập nhật thường xuyên trên các khu vườn sầu riêng để các bác anh chị nắm được và biết được cái diễn biến và sự thay đổi của nó như thế nào. Đấy, riêng ngày hôm qua và tập phim hôm qua và tập phim hôm nay, các bác chị đã nhìn thấy là cái dàn này nó đã rụng bao nhiêu trái rồi, nó được cào ra khỏi bên ngoài này nhá. Ở đây thì cũng tương đối trồng cũng không cạn này, các bác chị nhìn thấy không, cái bộ rễ ở dưới nó đã lòi lên này, lòi ra ngoài này, là cũng sữa trồng cũng cạn này. Đây lúc sáng ra cào này, các chị nhìn này, một mớ này, đấy là một đống trong này, chưa cào lấp cả đất cả đồ lại rồi, nhìn thì nó không thấy được rõ cho nó. Các chị nhìn những trái eo, hầu hết là những trái eo là nó bắt đầu là đào thải trước nhất, còn những trái mà tròn căng thì hắn sẽ đào thải sau. Nhưng mà cái lưu ý nhỏ là các bạn chị là để ý cái rệp sáp nhé. Ra bên cây ngoài này thì coi, hôm nay tính ra để xịt canxi bo với siêu áo giáp với cộng với thằng bông dưỡng trái chống rụng tường rời các bạn chị. Nhưng mà lại Tây Nguyên lại bắt đầu là động mưa, trời lại sụp mưa. Thứ hai là vẫn đang cảm, nó nhiều khi không muốn xịt quá chị này. Các bạn chỉ nhìn thấy bầy rệp sáp này, nó cây nào cũng có tấn công hết nhá. Nhưng mà hầu hết là những vườn cây sầu riêng nó nằm ở sát xung quanh có cà phê, là nó từ trong những cà phê này nó tấn công sang các bạn chị. Tại vì cái đợt cà phê vừa rồi nên là nhiều cái bông cà phê là nó ăn rệp sáp, nó ăn cho là đen hết này, thấy không? Ăn cho cháy đen hết. Và xịt nước, sau đó mình sẽ xịt thuốc thì nó đỡ hơn được phần nào, nó sẽ giảm bớt cái phần ăn chết bông của mình thôi. Còn không xịt nước là nó ăn hết, không có cà phê đâu. Đấy, tiếp tục di chuyển vào phía trong này thì xem qua tình hình như nào nhé. Đây, trời quá chị nhìn biết này, đó sụp đen trời phía kia là bắt đầu chuyển động để mưa đấy. Phía trên này có cây này vừa tập ngày hôm qua thì em chưa
chưa lên theo dõi để xem như thế nào. Đấy, cây sầu riêng tơ này thì cũng tương đối là đẹp. Sáng này thì đã được cào rác ra phía ngoài này. Đây, cây nào cũng thấy có rệp sáp hết nha các bạn chị nhé. Này, đấy, rệp sáp rất nhiều nhá. Cái này thì bảo ông già ông mua thuốc rệp sáp về, bắt đầu là có nhiều người họ bảo là dùng cái thuốc và cộng với cái nước rửa chén đó chị, thì xịt cái rệp sáp nó sẽ diệt được đáng kể luôn, mà không biết thế nào. Cây này bắt đầu là vẫn đang rạn này, rạn cây này, nhăn to cây lắm. Cây này bên ngoài nhìn to lắm rồi, nhưng mà trong màn hình thì nó gom lại nhỏ quá chị, chứ ngoài nó rất to rồi nhá. Vẫn đang còn tiếp tục rụng nhá. Ngày hôm nay ngày mai nó sẽ rụng rất nhiều. Nói chung là nó nhiều quá thì nó buộc phải đào thải sinh lý để nó cạnh tranh dinh dưỡng, để nó phải đào thải thằng nào yếu thì nó sẽ dập thằng đó, còn thằng nào mà khỏe thì nó sẽ tiếp tục phát triển. Là cái một điều tất yếu thôi, nhưng mà nếu mà mình có cái hỗ trợ cho nó thì nó sẽ giảm bớt rất nhiều, nó đỡ dùng cho mình. Đấy, cây nào cũng đẹp sáp không, đẹp sáp rất nhiều luôn. Này các bạn chị nhìn này. Đó, những vết trắng trắng là toàn những vết đẹp sáp không. Này, có những cái này nó ăn này, như cái này các bạn chị nhìn thấy không, thì kỳ con thế nào. Bây giờ hiện tại toàn là thấy là toàn là những cái phấn trắng và lông xồm xoàm thôi, nhưng mà nó bịt một thời gian nữa là những cái kẽ của quả sầu riêng của mình đây là nó sẽ không xịt thuốc vào được. Nó có cái chất chẳng như chất cản đi cái thuốc mình thẩm thấu vào, là nó không thẩm thấu vào được thì nó không chết nhá. Có một số bên ngoài thì nó chết, còn bên trong là nó không chết. Đấy. Này, rất nhiều luôn anh chị. Đây là cái hiện tượng là lưu ý quan trọng nha các anh chị. Đây là đúng ra là nó phải xử lý từ ban đầu luôn, nhưng mà mắc là vì mình vườn cà thì nằm trong vườn cà nên nhiều khi nó ăn sang cà chạy sang mình xịt diệt cà không hết thì nó sẽ nhảy từ cà nó sẽ lại bay sang bên sầu riêng mà tấn công. Đấy. Trong 4 trái này mà các bác chỉ nhìn thấy cái rệp sáp nó cỡ nào trắng luôn, vài bữa nữa là nó sẽ bịt kín còn trắng. Tí nữa thì xuống cái khu vườn dưới này của nhà em thì các bác chỉ xem có mấy con rệp sáp này không nhá. Dưới nhà này thì nó không có cà, nó chỉ nằm trong tiêu thôi, nên là cái rệp sáp vẫn chưa thấy. Này. Nó đi rụng rất nhiều đó thì không các chị nhìn không. Đời còn này những trái đẹp này, đó, những trái cực kỳ đẹp luôn, tròn đều đẹp, thì nó buộc phải đào thải những cái trái yếu thôi, trái cong là trái đó là trái cong này. Thì nó rụng đi thôi, chứ bây giờ không thể nào mà giữ được nhiều hết được. Bây giờ mình thay vì mình tiện lựa đi, bây giờ nếu có thời gian thì đó, thấy chưa, mới rụng xong này. Đấy, rụng bố trái đó 2 cái nằm cặp đôi luôn rồi, cuống bông rất mập nhá. Thay vì mình nhiều thì mình làm mình tiện bớt đi, những trái eo trái nhỏ thì mình xạ tay này, những cái thằng này để vì mình xạ bớt đi. Đấy, xạ bớt cho nó dồn dinh dưỡng đuôi lại cho những thằng này nó có đỡ rụng, và đồng thời nó khỏi cạnh tranh dinh dưỡng. Cái vấn gì nhiều quá thì sau này cũng phải cắt tỉa, nên là cắt tỉa trước thì khỏi mất công sau này nó rụng những trái tròn của mình nữa. Này, đây những cái trái này hai bên bẻ một bên rồi, trái xin đôi hai bên bỏ một bên rồi, nhưng mà vẫn đang còn nhiều, rất nhiều trên cây. Đây cái trái này eo hơn nó đào thải này, các bạn nhìn thấy không. Đấy, trái này nước eo thì nó không đến nỗi nào, nó vẫn tương đối chứ không phải là eo lắm, nhưng mà nó tự động nó đào thải trên 2 cuống suôn này, thẳng từ trên xuống này là nó giữ lại. Đấy, cái bên này thấy đào thải bên hông này, còn từ suôn thường là thấy những cái cành sầu riêng mà trái nó trồi ra bên trong cuống của nó đi thẳng xuống dưới là nó hầu hết là nó giữ lại đậu được hết. Còn những cành mà nát nghiêng là nó sẽ đào thải. Đấy, trước sau thì nó sẽ đào thải. Đấy, hiện tại hắn đã đào thải đó, các bạn nhìn ra thấy. Sang góc bên này thì thế nào. Đấy, một mớ trái non này được cào ra phía ngoài này nhé. Đấy, cái nào cũng có rệp sáp. Đấy, trong vườn này hình như là vườn trên này hầu hết là đều có thấy rệp sáp này. Đấy, rất nhiều rệp sáp luôn. Đấy, trái chuột xuân thẳng là nó khi nó đậu này.
nhiều quá thì nó buộc nó phải đào thải thôi. Nên là cái nay ra thì cũng nghe bà già bảo là ở khoảnh vườn ngoài này là rụng nhiều lắm, rụng rất nhiều, nên là sáng nay ông mới đi cào cái bầy rác đồ lung tung, già ông cào rác nên là xảy ra xem thử coi tình hình nào, và cũng sẵn đây cập nhật tình hình cho bạn chị xem luôn, biết được cái sầu riêng nó như nào luôn. Này, nhưng cái loại này thì bây giờ bỏ luôn chứ để làm gì đâu, làm tốt ngoài cọt cành mà bây giờ nó trong này có trái, lượng trái rất nhiều rồi, không cần nhiều quá nó lại đào thải, nó buộc nó rụng mấy thằng trong này nó chết dở. Đấy, cây này thì tương đối là cũng nhiều trái mà bây giờ nó cũng rụng cũng rất nhiều rồi. Đấy. Còn số này thì hy vọng nó đào thải ít dần dần, đừng có đào thải nhiều, nhiều là trục trạc các bác chị. Giờ thì xuống cái vườn, khu vườn dưới này coi xem coi cái sầu riêng nó nhà dưới này có rệp sáp không nhá. Đấy, các bác chị nhìn lại cái dàn cây này, dàn tán này tương đối đẹp nhá. Thấy không? Cành to, tán đẹp, lá xanh. Cây này nếu mà giữ được trái thì hơi bị đẹp luôn. Đấy, cái bộ lá bị rầy xanh tấn công, bây giờ thì nó cũng đã xanh rồi. Vừa rồi bỏ thêm được cái phân ké, được cái phân của thằng sầu riêng làm trái các anh chị. Thì bây giờ các anh chị nhìn cái dàn lá sầu riêng này. Đấy, trời thì tối đen, bên ngoài tối nhá, nó sáng thì thấy rõ hơn. Nhưng mà các anh chị nhìn thì cái dàn lá thì cũng tương đối ổn, và dàn cành thì cũng tương đối đẹp. Đấy. Điều khiển theo cái ý của mình sau này rồi nó sẽ phân tán đều, thì lúc đó sẽ đẹp cực kỳ luôn. Đấy, cây này thì ra sau nhất này, và đọt cây này đi đọt cũng tương đối nhiều so với cây ngoài đường ngoài kia. Nhưng mà hiện tại thì số trái thì vẫn đang thấy có cũng tương đối, nếu mà nó đang giữ được từng này thì có khi là khả năng vẫn đang đủ trái các anh chị nhé. Đấy, một cành nhiều quá, cành ít quá, nhưng mà số lượng trái sau, bông sau kia nữa, nhiều khi nó mong là nó sẽ đậu để mình kiếm được cái số lượng trái vừa đủ thôi. Chứ nếu mà đào thải tiếp thì khả năng là không đủ. Tại cái số bông của nó ra thấy cũng ít. Nên như cây này thì nhìn cũng tăng tàng, nhưng mà nó lại khả năng là đủ quả này, trái tương đối to rồi. Thì cái kéo cành kéo tán thì mấy con chị nhìn cái chỗ này bên này bây giờ nó cũng đã kín rồi. Đấy. Kéo qua kéo lại nó đã kín rồi. Lần sau có cành trên kia nó phủ xuống được cái nó thì đẹp. Cành bên này, kéo sang thấy chưa, nó kín, nó dàn tán luôn. Đấy, số lượng trái thì bây giờ các bạn chị nhìn thì cũng đã to và cũng đã đều rồi. Đấy, phía trên này. Nhưng mà nếu còn đào thải nữa thì khả năng sẽ là không đủ. Nhiều các bác anh chị bình luận là bây giờ là mới một chặng đường phía trước, một giai đoạn thôi. Còn những giai đoạn tiếp theo nữa, những trái nào mà nó rụng một phát nữa thì coi như là hết trái luôn. Tại số lượng trái của mình nó ít, nó không đủ để mà ngay cả bây giờ để mà tuyển lựa cho nó, như cái cây này các anh chị bảo để tuyển trái bỏ bớt đi thì cũng khó này. Tại vì số lượng trái nó cũng vừa, nếu mà nói mà rụng thì không đủ luôn, cho nó vừa nữa. Nhưng mà bây giờ nó thấy những trái nó to đều mà nó tròn cũng tương đối ổn thì cảm thấy cũng an tâm một phần nào trước đã. Còn đọt này bắt đầu những cái tơ là nó lại tiếp tục đi đọt là lần tiếp theo rồi các anh chị. Đấy, cắt cành tạo tán, cột dây và kéo tán, để tán thì đã đẹp tương đối rồi. Bây giờ làm sao để hình thành một cây đọt mới này mà nó ra và nó giữ được một cây đọt, đừng để cho dây săn với các loại côn trùng tấn công nữa, là nó sẽ kín luôn cái tán này nhá. Đây là phát được cái bụi tiêu này một cái nữa là cái sầu riêng này nó lên hơi bị đẹp đúng không chị. Đấy, cây bên này cũng thế này. Cây bên này thì phía trên nó bị xi mụ thì vừa rồi đã khoét và cạo vôi, bỏ bôi vào thì thấy nó hiện tại bây giờ nó đang thấy khô, chưa thấy rỉ ra xung quanh, thì chắc khả năng là nó cũng đã khỏi. Còn mấy cây ở ngoài thì cũng cạo lại lần 2 rồi. Đấy, trái này, trái phía dưới này, phía trên này. Đấy, khu vực bạn bên này cũng tương đối ổn. Như cây này tính ra thì lượng trái thì vẫn thấy ổn nha các anh chị nhé. Đấy, cây này chân tơ này mới bỏ đứng một đợt phân, vừa rồi đây là cho thêm đợt phân của thằng trái và nó ăn ké vô thôi, mà các anh chị nhìn cái dàn lá nó cực kỳ xanh luôn. Đấy, sân đen, sân dày, sân bóng luôn. Đấy. Cái này nào năm tới này mà chăm cho thật bài bản, gần nó to thêm nữa là khả năng là cho trái bói được rồi, cho nó làm quen được rồi. Đấy. Đọt trên đấy rồi, chưa cái đọt lên thì hắn đã chuẩn bị lên tiếp là mình sẽ tăng tán giống thằng này.
thằng này lên cũng chưa, cái đọt lên phía trên nó bắt đầu tăng tán lên. Bây giờ các bạn chỉ nhìn thấy hình giống như hình cái thông đó. Cũng tương đối ổn nhá. Cây này cũng thế này, cây này cũng vừa rồi cũng chỉnh này. Đấy, lâu lâu thì cập nhật lại cho các bạn chị cùng thăm lại bọn diễn viên sầu riêng tơ. Đấy. Cũng tương đối ổn tán. Đấy. Sắp tới này em sẽ lấy siêu giáp và em sẽ đi hòa chung với nước quét những cái gốc của nó các chị. Những cái gốc nhỏ nhỏ sát dưới đất là mình quét đi cho nó sát khuẩn. Cây này bây giờ cái tán của nó đang tương đối ổn này các chị. Chân dây ngày hôm qua thì cũng mới lượm, hôm nay lại rụng đầy này. Đấy, những quả chân dây này bây giờ thì cũng bán được 7-8 ngàn chân múc rồi các chị. 7-8 ngàn chân múc, nhưng người ta mua theo giá chân múc, nhưng người ta không mua chân đẹp. Như quả này là nó chín và cũng gọi là tương đối là gọi là quả đẹp này, nhưng họ mua theo giá chân múc thôi, họ về họ lựa ra chứ họ không mua chân đẹp như mình. Nhưng mà giá mà cỡ 7-8 ngàn là cũng làm được rồi các chị, cũng tương đối ổn rồi. Đấy, đây này, neo dây. Đấy, bây giờ các bạn chị xem lại hai cái sầu riêng là gọi là tạm thời nói là trái chạy trước và to nhất trong cái khu vườn này, và cũng được số lượng trái thì cũng rất nhiều. Nhưng mà rụng này các bạn chị để ý không, rụng những trái mà eo là rụng này, phải đào thải hết. Đấy, số này trái là nhiều, bây giờ nó cũng rụng một mớ thấy chưa. Đấy. Này, chạy đẹp chưa, cuống to mập, trái thì cũng tương đối ổn. Phía trên này, tại khu vực phía trên này mà trái nó đều được như mấy cây ấy này thì tương đối là ổn nha anh chị, đẹp. Có cần đến 4 trái nhỏ nhỏ mà cần 4 trái rồi. Không biết sau này nó còn giữ được không, nhưng mà hiện tại là 4 trái mà đều trái to tròn đẹp, cuống mập. Đấy, cái trên này cũng thế. Nhưng mà ở dưới này hiện tượng từ nãy giờ quên nói về đều gọi là đẹp sáp, nhưng mà các anh chị nhìn thì hiện tại bây giờ ở dưới này là chưa thấy có hiện tượng đẹp sáp tấn công vào trong trái nhá. Đây, quả to rồi mà hiện tại là đẹp sáp chưa có này. Đấy, em cũng tiến hành xử lý trực tiếp vào siêu áo giáp này, canxi bo này, rồi cộng thuốc bảo vệ thực vật đấy, xịt vào trực tiếp trong trái này cho nó luôn này. Nên là bây giờ tạm thời hiện tại bây giờ thì vườn trên của ông già thì có, mà phía dưới này thì là chưa này. Đây các bạn chỉ nhìn thấy hai trái đẹp này, trái này eo này, bây giờ tự động đào thải luôn chưa này. Đấy, nó tự đào thải, nó tự bỏ cái trái xấu đi, chưa là hai trái này. Đấy, có phải là dần là nó mà đào thải nhiều nữa thì coi như là hết trái không. Cũng rất ớn nhá. Thì vẫn tăng cường bổ sung canxi với chỉnh trái, níu kéo tầng rời để cho nó giữ lại qua những cái giai đoạn đào thải sinh lý cho nó ổn. Đấy, được cảnh nó đẹp nhất này. Trái thì nhiều, tròn trái. Đây, cây này thì vừa rồi cũng xì mủ mà cạo lại lần 2 này. Nên bây giờ thì không biết là đã khô mủ, khô cái vết thương chưa. Đây, hiện tại thì bây giờ thì đã thấy có hiện tượng là rạn nứt này. Nứt cái vành này quá chị. Nứt này là nó khô, giống cây ở nhà nó nứt, nó khô, nó khỏi luôn nhá. Đấy. Đây, lại đào thải tiếp này. Cứ eo là nó đào thải nhá. Eo là thải tròn nó giữ lại. Cây sầu riêng nó cũng biết giống như là nó có một cái cảm nhận trong cơ thể của nó. Những cái nào mà cảm thấy ốm yếu là nó sẽ bỏ đi, chưa cần đến mình vặt bỏ đi. Cây này bị xương cá, bây giờ chỉnh lại thì nó tương đối ổn này. Đấy, mắc 2 bụi tiêu hai bên thôi. Đấy, cái gốc này nhìn thì đấy, đây có 2 trái cực kỳ to rồi. Cái số bông ra sau này thì vừa rồi mưa này, rồi cộng mình tưới nước cũng hơi tương đối nhiều nữa, để cho mấy thằng lớn này thì mấy thằng trên này rụng cũng rất nhiều nhá. Mới sau này đậu được bao nhiêu trái, nhưng hiện tại là em thấy rụng rất nhiều luôn. Đấy, các bác chị nhìn phía trên là để ý này, quan sát này, đó rụng rất nhiều. Và mình tưới nước nhiều thì nó buộc đào thải qua diêm thôi. Tại vì sau cái này mới sổ nhụy xong, và một số nào mà thoát được thì nó sẽ chạy rất nhanh to, còn số nào mà không lấy được thì nó buộc nó phải đào thải thôi. Nên là phải chờ một thời gian nữa mới biết là
Thì sầu riêng nó được còn bao nhiêu trái, chứ bây giờ cũng chưa biết nó được lên chuyện gì đâu. Nếu khi được từng nào thì mừng từng đó đã. Đấy, cái này thì cũng đã chỉnh này, các anh chị nhìn này. Trời tối thì coi nó không được hay cho lắm, nhưng mà nó đã bắt này, nó bắt vành chưa. Kéo sang kia là bây giờ có một cành cái này, đi cành cấp 2 đi xuống này, cành cấp 2 đi xuống này, nó uốn thằng này. Đấy, những cành cấp 2 đi xuống là sau này những cành này là chúng có cây ở nhà là cực kỳ thích đậu trái luôn. Đấy. Các anh chị nhìn thấy cái dàn sầu riêng trồng dày chưa, cực kỳ đông con luôn. Đấy, cây này thì cũng tương đối ổn rồi, nhưng cái dàn tán nó thì nhiều cành em đang muốn xử lý cho nó, nhưng mà vẫn đang nhát tay này, chưa dám nhá. Từ cái chỗ này là cái dàn cành nó vẫn có một số cành đang cũng gần như dày dày, nên là mình nhìn vẫn đang nhát tay chưa dám. Nhưng mà cái bộ tán bên ngoài thì các anh chị nhìn thì cũng tương đối ổn mà, cũng đẹp mà, sầu riêng tơ. Và bây giờ thì thăm lại hai cây này, hai cây ngoài này, cây bên trong kia đi đọt nhiều và cây ngoài này. Đấy, còn là cái số lượng trái rất ít này. Cây này thì còn được bao nhiêu trái nữa đâu. Đấy, phía trên này những trái hy vọng những cái mới ra sau này nó sẽ đậu, mà thấy nó rụng nhiều quá nên cũng ở dưới gốc của chị nhìn thấy quay diêm cái đó không biết đâu, biết chừng nào. Đây này cũng thế này. Đấy, cũng quay diêm rất nhiều luôn. Đây, trái này các bạn nhìn này, không thấy có hiện tượng đẹp sắc nhé, nhưng trái nó không được đẹp nhé, những trái quanh này, eo này. Đấy, trong hai trái thì một trái eo này. Đấy, này, trái eo. Đấy, số ra sau này. Đấy, rụng gần hết rồi, còn là mấy trái này là hy vọng nó giữ được, tại vì cành này không có trái nào cả. Đấy, mấy số này ra sau thế này. Đấy, đào thải quay diêm rất nhiều. Khi rồi vài bữa nữa lại không có cái trái nào nằm trên cây nữa cũng lên. Đây, các chị nhìn thấy nó hở cuống này, thấy không, là bắt đầu nó tháo eo này. Đấy, eo uất là nó bắt đầu nó đào thải trước. Đấy, số sau này, những trái nào chạy được thì nhìn nó to hơn một xí, còn những trái nào ấy là bắt đầu là nó rụng. Đấy, rụng rất ác luôn. Thì hôm nay chưa tưới được, sáng nay không tưới được, bây giờ mệt đau không tưới được, bây giờ cái đất nó chỉ nhìn nó khô. Bây giờ thì động mưa bên kia nhưng mà chưa thấy, không biết mưa nó có tới không. Đấy, sợ nó mưa không tới, chắc tí nữa em phải rê qua cho nó mát, cho nó lấp mặt cho nó xí. Này, chị nhìn cái trái này vừa rồi thì nó đã ấy, bây giờ thì nó hiện tại bây giờ thì đang thấy tầm ổn, là số lượng trái đang còn lại đó thì đang còn giữ được ở trên cây, nhưng mà biết sau này như thế nào thì chưa biết. Nhưng mà cây này nó bị dạng bị teo bông đó chị, teo cuống, mà trái nó kiểu nó vẫn chậm phát triển hơn. Cây bên này như thế này, cây bên này trong trái nó tròn nó ngắn giống trái đó này, và nó có đào thải nha con chị nhé. Này. Đấy, nó sẽ đào thải bớt dần dần này. Những trái eo mà sao nó mềm này. Đấy, cầm cái bóp cái trái nó mềm xèo này, hay chưa. Những trái bị hư rồi nó bị mềm. Đấy, bây giờ những cây này thì hiện tại bây giờ nó vừa rồi cũng rụng rất nhiều này, nhưng bây giờ số lượng trái thì vẫn đang còn nằm là rác rải trên số cành trên cây, thì khả năng là vẫn đang còn đủ. Đấy, một cành cả vài trái là ok lắm rồi các anh chị, nhưng vụ lá này hơi kém. Đấy, đây là cảnh tưới cho nó mát, đất nó khô quá thì đáng sáng mai tưới thì nó tốt hơn, nhưng mà bây giờ mình thấy đất khô quá hơi tranh thủ tưới luôn, mình chiều luôn nhá, nhưng cũng kệ nó thôi. Thì trái trên cây thì nó vẫn có đào thải trên lý, nhưng mà vẫn đỡ. Nhưng mà cái số lượng lá này các bác chỉ nhìn này, đấy, dưới gốc này lá rụng rất nhiều nhá, thấy không? Lá vàng này, còn cái bộ lá ở trên thì kiểu nó vẫn có cái hiện tượng là những suy lá, kém lá mất, thì không biết có vấn đề gì không, nhưng mà hiện tượng hôm nay có sự thay đổi là cái bộ lá nó vẫn vàng hơn. Mong đừng cái bộ lá đừng có rụng nhiều, nhưng rụng nhiều nữa là không có lá mà nuôi cây ấy.
Nhưng có khi nào thiếu nước không đó chị? Nhiều khi là thiếu nước, hồi xưa trồng sâu thì bên tưới trên cạn quá thiếu nước rồi nó vàng lá hay nguyên nhân vì sao nữa. Phân bón thì cũng đã bỏ rồi, bỏ hết rồi. Đấy, cây này cũng thế này, cây này các bạn chị nhìn thấy lá vàng cũng rụng đầy nhá. Hồi trước là cả cái hố này một mớ rác lá như đây rồi, bây giờ thì nó này vẫn rụng đầy. Mà đất thì nó khô, mới có sang ngày thứ ba nhé. Thứ ba mà các bác chị nhìn đất nó khô này. Phải hiện tượng là thiếu nước không các bác chị này, đất nó khô chưa? Phải thiếu nước hay không? Tưới nhiều quá thì cũng sợ, mà tưới ít quá cũng sợ. Đấy. Đất mới có sang ngày thứ ba mà khô rang luôn. Đây, những cái lá vàng như này là bắt đầu là nó rụng rồi các bác chị thấy chưa? Đấy, đụng vô là nó rụng mà. Đây, vàng là nó rụng thôi. Đây, chỗ này sau này mà không lấy được là nó rụng hết này. Thấy chưa? Đấy, rụng rất nhiều nha các bác chị nhé. Chết giờ cái bộ lá mà nó mà rụng chỗ này thì sao mà nuôi trái. Tôi sẽ là chia sẻ một video thăm vườn và một số sự thay đổi của cây sầu riêng cho anh chị cùng tham khảo nhé. Nhất là cái vấn nạn về rệp sáp là một là phải diệt triệt để các anh chị. Rệp xanh rệp sáp phải diệt cho triệt để chứ không để là nó sẽ ảnh hưởng đến trái. Và thứ hai là cái sự thay đổi ở trong cái vườn nhà này nó có cái vấn đề là bị vàng lá và rụng lá rất nhiều, không biết nguyên nhân vì sao. Nên là bây giờ em sẽ tăng cường thêm nước cho nó thêm được thứ coi thế nào. Mấy bữa nay cũng có mưa mà sao mà hiện tượng rụng lá vàng tự động độ đào thải như này thì rất dở này. Đấy. Lá để bổ lá để nuôi trái, bây giờ lá nó rụng rất ác luôn, và cũng nguy cơ rất cao nhá. Thôi bây giờ em sẽ bước vào tưới và tăng cường nước cho nó. Chúng xin phép kết thúc video tại đây nha các anh chị. Nếu có ý kiến đóng góp rất mong sự ủng hộ tất cả các anh chị cùng chia sẻ kinh nghiệm nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo nhé.